Một lời thách đấu vang lên từ Hồng Kông. 10 cao thủ võ lâm kéo đến chợ lớn, mang theo danh dự của cả nền võ thuật phương Đông. Trên võ đài nảy lửa, Thạch Sơn, người đại diện Việt Nam, phải đối đầu với Tiểu Lâm Vúc, sư đệ của huyền thoại Lý Tiểu Long. Liệu danh dự của võ thuật Việt có bị chôn vùi trước cao thủ Hồng Kông, hay sẽ là một đêm lịch sử khiến cả chợ lớn nổ tung trong tiếng hò reo? Phần 2 của loạt phim ngắn Kỳ đài Sài Gòn tái hiện những trận thượng đài lừng lẫy trong thập niên 1970. Một thời huy hoàng, một niềm tự hào bất diệt. Phần 2. Lời thách đấu từ Hồng Kông. Sau thất bại ê chề tại Sài Gòn, Tiểu Lâm Vúc quay trở về Hồng Kông trong sự nhục nhã. Báo chí đồng loạt đăng tin cao thủ Hồng Kông gục ngã dưới tay võ sĩ Việt Nam. Võ đường của hắn trở thành trò cười cho giới võ lâm. Danh dự của một môn đồ từng mang dòng dõi Diệp Vẫn bị hạ bệ. Đêm ấy, mưa rơi trên mái ngói cũ. Trong ánh đèn mờ, Tiểu Lâm Vúc quỳ trước ban thờ sư phụ, nắm đấm siết chặt, đôi mắt cháy lên ngọn lửa hận. Từng cú đấm giáng vào bao cát như lời thề. Danh dự của ta sẽ lấy lại bằng máu. Một năm sau, giữa ánh hoàng hôn rực rỡ, Tiểu Lâm Vúc xuất hiện ở sân bay Tân Sơn Nhất. Cùng hắn là 3 cao thủ Hồng Kông, những kẻ không còn là võ sĩ biểu diễn mà là sát thủ thực thụ. Một người là Võ Tăng Thiếu Lâm, một tay quyền anh đường phố và một kẻ sử dụng đòn cước tàn độc. Bước ra khỏi sân bay, hắn nhìn về phía thành phố Sài Gòn, nơi đã từng khiến hắn gục ngã. Việt Nam, nơi ta thất bại, cũng sẽ là nơi ta đứng dậy. Nơi ta gục ngã. Trong khi đó, ở một góc nhỏ của Sài Gòn, Thạch Sơn, người hạ gục Tiểu Lâm Vúc năm nào, nay đã giải nghệ. Anh mở lớp dạy võ cho trẻ em, sống yên bình giữa tiếng cười và mồ hôi của những buổi tập. Một buổi chiều, người đồng môn cũ mang đến cho anh phong thư lạ. Trong đó chỉ có một dòng chữ bằng tiếng Trung. Danh dự chưa kết thúc, hẹn người tại bến cảng Sài Gòn, nửa đêm trăng khuyết. Thạch Sơn lặng lẽ gấp thư lại, ánh mắt sâu như vực. Anh biết đây không còn là trận đấu vì thắng thua, đó là cuộc chiến của lòng tự tôn. Đêm mưa đổ nặng hạt, ánh đèn vàng hắt xuống mặt nước bến cảng, từng giọt mưa hòa lẫn hơi thở của thành phố. Tiểu Lâm Vúc đứng giữa màn mưa, 3 cao thủ phía sau hắn. Ở phía đối diện, Thạch Sơn bước đến, từng bước chậm rãi nhưng vững chắc. Không lời chào, không giới thiệu, chỉ có ánh mắt và danh dự. Một cú đấm mở màn, nhanh, mạnh và tàn bạo. Thạch Sơn tránh kịp, phản đòn bằng cú đá xoay sấm sét, hạ gục cao thủ đầu tiên. Hai kẻ còn lại lao lên, đòn đánh tung tóe trong ánh chớp, tiếng va chạm vang lên giữa mưa gió, giữa những thùng hàng vỡ nát. Khi tất cả lặng đi, chỉ còn lại 2 người, Thạch Sơn và Tiểu Lâm Vúc. Cả hai đứng đối mặt, nước mưa chạy dọc trên khuôn mặt. Tiểu Lâm Vúc ném áo khoác xuống đất, để lộ vết sẹo cũ, dấu tích từ trận thua trước. Lần này, ta không nhân nhượng. Thạch Sơn đáp khẽ. Danh dự không thuộc về kẻ kiêu ngạo. Hai bóng người lao vào nhau như 2 cơn lốc. Đừng. Gối, trỏ, mỗi đòn đều mang theo ký ức và lòng tự tôn của cả hai dân tộc võ thuật. Một cú đá xoay trúng càm Tiểu Lâm Vúc, hắn ngã gục trong tiếng mưa. Thạch Sơn cũng quỳ xuống, thở dốc, máu hòa cùng nước. Họ nhìn nhau, không còn thù hận, chỉ còn sự tôn trọng giữa hai võ sĩ chân chính. Khi bình minh ló dạng, ánh sáng vàng chảy dài trên bến cảng, Tiểu Lâm Vúc lặng lẽ rời đi, không nói một lời. Thạch Sơn đứng nhìn theo, trong ánh mắt anh không có tự mãn, chỉ có sự thanh thản. Danh dự không cần chiến thắng, chỉ cần được công nhận. Video đến đây là kết thúc. Chúc các bạn luôn thành công và hạnh phúc. Xin chào và tạm biệt.